级压制，萧炎三人节节败退。录下萧炎即将离去，孰料竟被冰河或丹塔的考核，才有角逐最后冠军的资格。学院的危机再度袭来。Thời gian qua đi, ngày mới lại bắt đầu, hình ảnh Tiêu Viêm của mọi người xuất hiện. Lấy Tiêu Viêm dẫn đầu đoàn người, tất cả cứ thế hiên ngang bước đi trên con đường hướng về đan tháp. Mỗi nơi Tiêu Viêm đi qua, những tiếng xì xào bàn tán lại vang lên. Hiển nhiên, huy hiệu thất phẩm luyện dược sư trước ngực anh ấy có sức hút rất lớn với người dân trong thành. Còn đoàn người cất bước về phía trước. Vừa đi, tất cả cũng nói chuyện vô cùng vui vẻ, chẳng có chút lo lắng nào xuất hiện trên gương mặt của Tiêu Viêm. Không lâu sau, rốt cuộc tất cả mọi người cũng có mặt ở tại đan tháp, nơi sẽ diễn ra đan hội. Trước mắt mọi người là một cảnh tượng nguy nga tráng lệ với khán đài cùng một mảng sân đấu rộng lớn vừa ra khỏi tầm mắt. Nhìn dòng người đông đúc đang đi tới, ánh mắt Tiêu Viêm có chút chờ mong. Còn bên cạnh, Diệp Trọng trưởng lão sau một hồi quan sát, ông ấy liền chỉ tay về phía trung tâm quảng trường, nơi xuất hiện một quả cầu lơ lửng và nói cho Tiêu Viêm biết, cái luồng giấy màu đen trước mắt kia chính là khảo nghiệm đầu tiên trong cuộc thi đấu này. Nó có tên là ảo cảnh kiểm soát. Chỉ khi vượt qua nó, người dự thi mới có thể tiến vào đan giới. Đến khi vào bên trong đan giới, cần phải lấy được một vài món đồ đã định sẵn mới xem như là thông qua. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu lẩm bẩm nói, quả nhiên là đan hội, khó khăn thật khác với những cuộc thi bình thường. Bên cạnh, Diệp Trọng lại nói nhỏ, chuyện phát sinh bên trong đan giới, đan tháp sẽ không nhúng tay, bởi vậy nếu như gặp thần nhàn cứ trực tiếp động thủ. Nghe Diệp Trọng nói như thế, một chút sát ý liền hiện lên trên ánh mắt của Tiêu Viêm. Thế nhưng đang trong lúc Tiêu Viêm suy nghĩ thì bất chợt khoảng không trước mắt anh ấy lại xuất hiện một vết rách khổng lồ. Sau đó, ba đạo thân ảnh xuất hiện từ trong không gian hư vô cũng liền rơi xuống vị trí trung tâm. Cứ thế, hình ảnh ba vị tôn giả đại cự đầu của đan tháp xuất hiện, đứng sừng sững giữa quảng trường rộng lớn. Phía sau lưng mỗi người đều đeo một cái vòng tượng trưng cho cảnh giới của họ, thu hút ánh nhìn của tất cả mọi người. Nhìn từ phải qua trái, lần lượt từng người đó là Thiên Lôi Tử, Huyền Không Tử và cuối cùng Huyền Y. Nhìn qua, khí chất của mỗi người đều toát lên vẻ uy nghiêm, không hổ là cường giả đứng đầu đan tháp. Đảo mắt nhìn quanh nơi này một lượt, sau đó thanh âm Huyền Không Tử vang lên nói: "Lão phu là Huyền Không Tử, cảm ơn các vị đã tới tham dự. Đan hội sẽ có 3 vòng thi, chỉ cần thông qua 3 lần thử thách, người có thể bám trụ đến cuối cùng sẽ trở thành quán quân của đan hội. Trong tương lai, quán quân không chỉ trở thành đại cự đầu của đan tháp mà còn có thể có được một phương pháp tu luyện linh hồn viễn cổ, sau này có thể đặt chân vào bát phẩm, thậm chí là cửu phẩm." Nghe vậy, khắp nơi đều vang lên những tiếng xôn xao xì xào ầm ĩ. Ngay cả Tiêu Viêm, nghe đến đây, anh ấy bàn tay bất giác cũng nắm lại, rồi lẩm bẩm nói: "Vị trí quán quân này, dù thế nào ta cũng phải liều một trận." Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm liền nhìn lên đài cao. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên, Huyền lão sau một hồi im lặng đột nhiên cao giọng nói: "Thời điểm đã tới, tất cả người dự thi từ ngũ phẩm trở lên mời vào cửa thứ nhất linh hồn ảo cảnh." Dứt lời, giữa không trung, khối cầu đang lơ lửng bỗng dưng di chuyển. Sau đó, một cái không gian quỷ dị màu tím cũng liền hiện ra. Nhìn nó, không ít người cảm thấy phấn khích. Rất nhanh, từ phía dưới, dòng người cũng ầm ầm phóng lên rồi lao thẳng vào thông đạo màu tím kia, bắt đầu bước vào khảo nghiệm. Ở phía dưới, nhìn dòng người giảm bớt, Tiêu Viêm thân hình mới phóng lên và bay đến thông đạo màu tím đang lơ lửng kia. Khi đến gần, Tiêu Viêm bỗng nhiên dừng lại, nhìn thông đạo màu tím trước mắt, Tiêu Viêm có cảm giác vô cùng chờ mong. Khoảnh khắc này, anh ấy đã chờ đợi từ rất lâu. Hít sâu một hơi, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm cũng liền bay thẳng vào bên trong. Đứng ở đằng xa, nhìn bóng hình đám người dự thi giao khuất, Huyền Không Tử lẩm bẩm nói: "Đan hội lần này, ngay cả mấy lão gia hỏa đã thành danh cũng đến. Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa hấp dẫn như vậy, không trách bọn họ được. Ta đã gặp Tiêu Viêm, hắn nói dược trần đã rơi vào tay hồn điện, có lẽ khi đan hội kết thúc, đan tháp chúng ta cũng nên trợ giúp lão gia hỏa này. Biết rõ mình bị hồn điện theo dõi còn dám đi loạn khắp nơi, bị như vậy thật đáng đời. Ai mà không biết ngươi mới là người lo lắng cho lão gia hỏa kia nhất cơ chứ." Nghe vậy, nữ nhân xinh đẹp tên Huyền Y kia liền quay mặt về phía xa, mang theo nét hờn dỗi. Còn Tiêu Viêm, sau khi đi vào trong thông đạo kia, anh ấy rất nhanh đã được truyền tống tới một khoảng không gian rộng lớn và tăm tối. Ở bên trong đó, trước mặt Tiêu Viêm xuất hiện rất nhiều luồng xoáy màu trắng, chỉ cần đi vào bên trong, anh ấy sẽ tới được cửa vào đan giới. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm mau chóng di chuyển thân mình tiến về phía trước. Tuy nhiên, vừa khi anh ấy bước đi, ở phía sau lại bất ngờ xuất hiện từng làn khói đen quỷ dị lao tới. Sau đó, nó cũng liền vây quanh người Tiêu Viêm và bám chặt lấy cơ thể anh ấy, khiến Tiêu Viêm cảm thấy choáng váng đầu óc. Chỉ ít giây sau, sâu trong linh hồn Tiêu Viêm bất chợt hiện lên hình ảnh mà anh ấy đã từng thấy trước đây, đó chính là nơi giam giữ lão sư của mình. Rất nhanh, hình ảnh dược lão đang bị xiềng xích trói chặt lại một lần nữa hiện ra trước mắt Tiêu Viêm, khiến anh ấy rơi vào trạng thái phẫn nộ. Chẳng những vậy, trong cái không gian quỷ dị kia, thân ảnh của bộ cốt lão nhân đã lại một lần nữa xuất hiện, khiến Tiêu Viêm càng thêm sôi máu. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm nhìn vào hình ảnh lão sư trước mắt, bất chợt nó lại biến đổi thành cha của mình, khiến Tiêu Viêm ngỡ ngàng. Và trong lúc Tiêu Viêm đứng hình, ở phía xa, mộ cốt lão nhân khẽ cười nhẹ, sau đó thân hình của hắn ta đột nhiên phóng về phía trước.
Trong tay của hắn, những sợi xiềng xích đã liềm phóng ra, chỉ trong tích tắc, nó đã lao tới tầm mắt của Tiêu Viêm, làm anh ấy đứng hình. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm đã không kịp tránh né, những sợi xích kia cứ thế hợp lại rồi xuyên thẳng vào cơ thể anh ấy, khiến Tiêu Viêm chỉ biết hét lên trong đau đớn. Cuối cùng, khi tất cả tan vỡ, tâm trí Tiêu Viêm như rơi vào dòng nước dưới vực sâu hư vô và đắm chìm trong bóng tối vô tận. Cứ thế, Tiêu Viêm dù làm thế nào cũng không thể tỉnh lại, thân hình lơ lửng giữa khoảng không đen kịt. Không những vậy, những luồng khói đen kia lại một lần nữa xuất hiện và bao vây lấy anh ấy. Thế nhưng, trong cái lúc mà Tiêu Viêm rơi vào trạng thái mê man, bất chợt bên trong tâm trí anh ấy lại xuất hiện những âm thanh quen thuộc vang lên. Thanh âm ấy xuất hiện như làm anh ấy tỉnh táo lại. Bất trí bất giác, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng mở hai mắt. Giờ khắc đó, anh ấy hiểu rằng tất cả những gì mà mình thấy vừa rồi chỉ là ảo cảnh mà thôi. Lắc nhẹ đầu làm cho tâm trí tỉnh táo trở lại. Sau đó, Tiêu Viêm mặc cho những đám mây đen công kích linh hồn kia lao tới. Anh ấy cứ thế chậm rãi tiến về phía trước và bước qua luồng xoáy màu bạc trước mắt. Và rốt cuộc sau một hồi, Tiêu Viêm cũng thành công bước vào thông đạo để đi tới cửa vào đan giới. Rất nhanh, từ trong luồng xoáy kia bước ra, trước mắt Tiêu Viêm liền hiện lên một cảnh tượng hùng tráng. Giờ phút này ở trên mảnh đất trống đã có không ít người hoặc ngồi hoặc đứng, khí tức của mỗi người đều bất phàm. Thế nhưng khi Tiêu Viêm đi tới, anh ấy cũng lập tức bị những ánh nhìn hướng đến. Đảo mắt một lượt, Tiêu Viêm thấy Tống Thanh và Tào Dĩnh ở phía xa. Nhìn Tiêu Viêm, Tào Dĩnh khẽ cười nhẹ, còn Tống Thanh mặt ngoài thì cười nhưng trong đầu lại tràn đầy địch ý. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng gật nhẹ đầu đáp lại. Sau đó, anh ấy liền tìm một chỗ trống và ngồi xuống. Thấy Tiêu Viêm lơ mình, Tào Dĩnh cảm thấy khó chịu vô cùng. Còn Tống Thanh, hắn ta thấy hai người không thân thiết thì yên tâm hơn phần nào. Chỉ ít giây sau, ở trước cửa vào đan giới bất chợt xuất hiện một vị lão giả ngồi trên lưng rùa đang nhắm hở hai mắt. Nhìn thấy người này, Tiêu Viêm giật mình, bởi vì chính mình cũng không thể nào nhìn thấy tu vi của lão. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm thu hồi ánh mắt thì bất chợt, lão giả kia lại mở mắt rồi phóng ra một đạo linh hồn vào trong đại não Tiêu Viêm. Trong giây lát đó, Tiêu Viêm cảm giác được linh hồn lực lượng tại mi tâm đều chấn động một cái, thế nhưng nó cũng nhanh chóng biến mất. Còn vị lão giả kia nhìn Tiêu Viêm một cái xong, ông liền hướng về phía mọi người nói: đây là bản đồ và danh sách dược liệu cần tìm kiếm trong khảo nghiệm lần này cùng đá không gian. Trong đan giới, nếu có nguy hiểm tới tính mạng, chỉ cần dùng đá không gian là có thể rời khỏi đây. Thời gian đã đến, các ngươi có thể đi vào đan giới rồi. Lời của ông vừa dứt, những món đồ cũng ngay lập tức bay về phía từng người. Ngay sau đó ở phía xa kia, nương theo thông đạo tiến vào đan giới mở ra. Rất nhanh, từng đạo thân ảnh cũng phóng vào bên trong. Phía xa, Tiêu Viêm cũng không vội vàng đi vào mà chỉ lạnh nhạt đứng nhìn, bởi vì theo lời vị lão giả cưỡi rùa, đan giới quả là vùng đất nguy hiểm. Yên lặng một hồi, Tào Dĩnh cùng Tống Thanh rốt cuộc cũng động thân. Sau đó, hai người họ đồng thời phóng vào bên trong. Nhìn bọn họ đã đi khỏi, Tiêu Viêm liền tiến về phía trước. Thế nhưng đúng vào lúc đó, sau lưng Tiêu Viêm, Thần Nhàn cùng hai tên đấu tông tiến lên. Chậm rãi đi tới, hắn ta ghé sát người Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm, ngươi sống cũng ra đi chứ, ngay cả vị kia cũng không lấy mạng được ngươi. Thần Nhàn thiếu tông chủ, ngươi nên trốn kỹ đi, nếu không để ta phát hiện ra, Huyền Minh Tông sẽ không còn cái tên Thần Nhàn nữa đâu. Ngươi cũng vậy, hãy cầu mong đừng gặp phải ta trong đan giới, nếu không ta sẽ cho ngươi hiểu được cái gì gọi là thống khổ. Hy vọng ngươi không bỏ mạng trong tay của kẻ khác. Dứt lời, Tiêu Viêm liền tiến lên phía trước và đi vào trong thông đạo tiến vào đan giới. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một mảnh bình nguyên hoang vắng. Vừa tới, Tiêu Viêm đã mở quyển bản đồ ra xem thử. Xong xuôi, anh ấy liền tiến về phía trước thì bất chợt phát hiện ra một đám người đang vây quanh một con cự xà. Đúng vào lúc đám người này cùng cự xà đụng thủ thì một tên đại hán từ đâu xuất hiện. Ngay sau đó chỉ dùng một chiêu, hắn ta liền lấy mạng con cự xà kia. Sau đó nhìn đám người xung quanh, hắn ta liền hét lớn hăm dọa. Thế vậy, một vài người cũng không quan tâm nữa mà rời đi. Còn cái tên đại hán kia, hắn ta rất nhanh đã bước tới cạnh con cự xà rồi lật cơ thể nó lên. Bất chợt, hắn cảm thấy hoa mắt khi thấy một gốc địa hoàng tinh. Ngay lập tức, bàn tay liền định chộp lấy thì bất chợt phía sau, Tiêu Viêm lại dùng hấp lực và thu lấy gốc địa hoàng tinh vào tay rồi nhanh chóng cất đi. Thế, tên đại hán kia tức giận quát: Ngươi dám lấy đồ của lão tử sao? Dứt lời, hắn vung cây rìu lớn trong tay chỉ thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với hắn, thân hình Tiêu Viêm khẽ động, liền phóng lên không trung. Phía dưới, thấy Tiêu Viêm chân không chạm đất, lăng không đứng giữa trời. Tên đại hán hiểu Tiêu Viêm ắt hẳn là đấu tông, bởi vậy hắn ta khẽ mắng một tiếng rồi lập tức quay đầu bỏ đi. Nhìn hắn ta như vậy, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ, thân hình liền đáp xuống cạnh người con cự xà. Sau đó, anh ấy bàn tay liền vung lên, một cỗ hấp lực liền phóng xuống mặt đất. Nhất thời, ở dưới lòng đất, một trận dao động liền xuất hiện. Chỉ tích tắc sau, từ bên trong đó, một quả cầu nhỏ đã liền bay ra rồi lao vào trong bàn tay Tiêu Viêm. Nhìn nó, Tiêu Viêm vui sướng bởi vì đây chính là địa tâm ngọc mẫu ngàn năm khó gặp. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, sau lưng Tiêu Viêm, một tên lão giả gầy yếu đã đi tới cười nói: Tiểu tử, chia một nửa địa tâm hồn tủy cho ta có thể cho ngươi rời đi. Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng quay đầu lại, sát ý trong mắt liền tỏa ra.
Đến đây thì hết tập 121 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.